nhanh ơi. Chết rồi. Đây là mùa ăn. Anh muốn gì ngủ đi. Ngủ xong đứng lại ra máy ăn đấy. À uống xong là đứng dậy đúng không? Anh uống xong chứ có nhiều uống quan trọng là tùy hồng tâm. Ok. Anh không bỏ chai thì anh cũng bỏ còn ai Mẹ con chó. Vậy khi nào anh uống anh đứng dậy Con ha? tao Anh chưa chịu uống anh chưa tao. uống. bây giờ một tôi để tao dội đầu mày hay là mày đứng lên. Tẹo. Đi xét đi. Đúng chưa? Bởi vì xe tao cũng ngồi. Chấp nhận đây. Tao trả tiền không được vào lại. Giết. Địt mày eo mày thằng chó con cứt kìa. Đứng lên chưa? Mở máy đi đứng. Đứng nhá thoải mái. Mở máy đứng. Động hết tính tiền luôn rồi. Lô đi mày ít nhất mua phát pay. Sắp phơi không? Cho đi ăn khó vậy. Lượn. Mỹ à. Anh nhìn cứng, nói là làm nước à. Mẹ hai đứa cốt của tao cũng hốt luôn. Mặt dậy. Ông quý đồ cứt người ta. Để in anh chơi FIFA